Xin chào các bạn. Mỗi khi nhắc về miền Tây thì hình ảnh đầu tiên hiện ra có phải là đồng ruộng bao la, những vườn cây ăn trái mát cười gửi, những cây cầu khỉ bắc qua các con sông. Và khi nói về các món ăn thì chắc hẳn những món đầu tiên khơi gợi trong bạn là canh chua với cá kho tộ, được nấu từ những con cá đồng và rau dại mọc trong vườn. Nó tuy là món ăn bình dị, hết sức quê mùa, nhưng lại mang niềm thương nhớ chẳng những cho những người con miền Tây xa xứ, mà còn những thực khách ở phương xa. Hôm nay cùng mình làm món canh chua với cá kho tộ đặc sắc của miền quê mình, để xem nó hấp dẫn như thế nào mà lại gây thương nhớ như thế nha. Chiều nay miền Tây đón một cơn mưa đầu mùa, tuy không lớn lắm nhưng cũng đủ để tạm xua tan cái nắng nóng oi ả bấy lâu nay. Sau cơn mưa chiều hôm qua, sáng nay ánh bình minh cũng trong hơn hẳn. Màn đêm miền quê yên bình chào đón một ngày mới bằng tiếng gà gáy sáng, tiếng mèo kêu, chó sủa. Trời này có tô canh chua với nồi cá kho tộ nóng hổi ăn thì còn gì bằng. Sáng sớm, sương mai vẫn còn đọng trên lá cỏ. Nhờ cơn mưa chiều hôm qua mà sáng nay không khí thật là mát mẻ, trong lành và dễ chịu. Mình ra vườn cắt mấy cọng bạc hà vào để nấu canh chua. Cắt chừng 2-3 cọng bạc hà là đủ cho cả nhà mình ăn rồi. Mỗi khi mình ra vườn thì mấy con chó mực nó cũng chạy theo, con nào con nấy ướt nhẹp. Hái thêm mấy trái chanh tươi vô nấu canh chua cho thơm. Có đám rau ôm rất là tốt, mình ngắt mấy cọng để bỏ vô nồi canh. Ra cái dèo cá, bắt một con cá lóc nữa. Cái dèo này mình làm ở trong mương để gọng cá ăn dần. Mỗi khi có cá là mình đổ vô đây để ăn từ từ. Cái dèo này lợi hại lắm nha. Nếu khi nào ra chợ có bán cá lóc nuôi còn mạnh thì sẽ mua về và đổ vô cái dèo này nuôi lại. Mình không cần cho nó ăn thức ăn, mình chỉ cần bỏ mớ lục bình và bèo vô là được. Nuôi lại mấy tuần thì con cá nuôi nó sẽ thon gọn lại, thịt chắc và không khác gì cá lóc đồng đâu nha. Có bạc hà thì không thể thiếu khóm với cà chua. Mấy loại này nấu chung thì rất là hợp luôn nha. Bạc hà thì mình lột sạch vỏ ngoài đi. Bạc hà này mới cắt nên nhiều mũ lắm, mà mũ của nó dính tay sẽ có màu vàng và ngứa, nên cắt xong mình để đó một xíu lột vỏ sẽ đỡ mũ hơn. Mình lột sạch vỏ đi rồi rửa lại vài lần với nước thì sẽ sạch mũ. Cá lóc sau khi làm sạch mình cắt khúc đầu với khúc đuôi để nấu tô canh chua. Còn khúc giữa mình sẽ cắt mỏng để làm món cá kho tộ. Có canh chua thì phải có cá kho tộ ăn mới hợp. Ở dưới quê mình thường làm như vậy. Hễ có cá nấu canh thì cắt khúc đầu khúc đuôi ra nấu canh, còn lại khúc giữa thì làm món kho. Thường món kho là món chính, còn món canh chỉ là món phụ thôi. Khóm thì mình chẻ ra làm hai rồi cắt lại thành miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Cà chua mình cũng cắt như vậy luôn để nấu chín cho nó dễ. Bạc hà có nhiều cách cắt, có thể cắt mỏng rồi mình nấu nước canh thật là sôi lên rồi bỏ nó vào nhấc xuống liền. Còn không mình cắt lát dày một xíu rồi nấu lâu lâu một chút cho bạc hà thật là chín. Nấu như vậy thì ăn sẽ ngon hơn mà không bị ngứa họng. Nấu canh chua thì không thể thiếu rau mùi niêm canh. Rau mùi này gồm có rau ôm mình hái lúc nãy, còn có rau quế, rau mùi gai, rau cần về lá. Tất cả các loại rau này mình cũng cắt nhỏ cho vào nồi canh, lúc gần nhấc xuống thì thơm vô cùng. Chanh mình hái lúc nãy mình cắt trái chanh ra làm hai rồi vắt lấy nước chanh bỏ vô cái chén để nấu canh chua. Mình cắt khoảng 3 trái chanh là đủ nấu rồi, chua quá cũng không có ngon. Băm ít tỏi để làm mỡ thơm nữa là xong xuôi hết mọi thứ. Bắt cái nồi lên bếp cho nóng, để thêm chừng muỗng mỡ vào. Đợi mỡ nóng lên mình cho tỏi băm vào phi lên, phi đến khi tỏi vàng.
Mình bỏ cá vào nồi, xào sơ qua mỡ tỏi để khử mùi tanh của cá. Mình cho khoảng tô nước vào nấu, 1 tô nước là đủ cả nhà ăn rồi. Bếp cà gàng bên kia, mình cũng bắt cái nồi lên cho nóng, rồi cho mỡ vào. Mình cho chừng 2 muỗng đường cát vào nấu cho đường tan ra. Nấu đến khi đường ở trong nồi có màu vàng cánh gián. Cái này ở quê mình gọi là nước màu kho cá. Khi đường vàng mình cho tỏi vào phi lên. Khi tỏi vàng mình cho mấy số cá lóc vào trộn đều để cá thấm đều nước màu và tỏi phi. Cho thêm nước mắm, đường, bột ngọt vào nồi cá kho. Cá nấu trong nồi canh cũng đã chín, mình vớt ra để cá không bị gã. Cho khóm cắt nhỏ và bạc hà cắt lát vào nồi nấu cho chín hẳn. Mình nêm thêm gia vị muối, đường, bột ngọt vào nồi canh. Cho thêm cà chua vào nữa. Nấu cho cà chua chín rồi mình sẽ cho cá vào lại. Cho nước cốt chanh vào. Chanh này nấu lâu thì sẽ bị đắng nên mình cho vô sau. Nấu canh chua thì mình phải dằn thêm một ít nước mắm vô mới thơm ngon được. Cuối cùng mình cho rau mùi cắt nhỏ vào nữa là nồi canh chua của mình đã hoàn thành. Canh chua nấu xong mùi rất là thơm. Thêm một vài lát ớt nữa. Canh chua thì phải chua chua, ngọt ngọt, cay cay thì mới ngon được. Nước canh chua mang vị chua chua, ngọt ngọt, đậm đà rất là ngon. Ở miền Tây thường canh chua sẽ có cái vị hơi ngọt ngọt một xíu. Nồi cá kho của mình cũng đã cạn nước. Cá kho tộ thì nước sền sệt mới ngon. Kho cá kho tộ thì không thể thiếu tóp mỡ. Phải có tóp mỡ vào cá mới béo mới ngon được. Mình cho nhiều tóp mỡ vào nồi cá kho. Thêm hành lá, ớt và tiêu nữa. Nồi cá kho tộ kho xong nhấc xuống còn sôi ùng ục, màu vàng sậm, mặn mặn, thơm, béo, cay cay thì ngon tuyệt hảo. Xin mời các bạn cùng dùng bữa cơm quê bình dị, đậm đà hương vị miền quê cùng gia đình mình nghe. Xin chào tạm biệt. Bữa cơm.